Thiết bị âm thanh, trải nghiệm âm nhạc đỉnh cao tại Điện Máy Chiến Thắng. Tại cửa hàng Điện Máy Chiến Thắng, chúng tôi tự hào là nhà cung cấp các sản phẩm thiết bị âm thanh chất lượng cao, đáp ứng mọi nhu cầu giải trí, từ cá nhân đến chuyên nghiệp. Với bộ sưu tập đa dạng từ các thương hiệu âm thanh hàng đầu như CAF, JBL, Bose, Yamaha, Marantz Audio, Denon và nhiều thương hiệu nổi tiếng khác, chúng tôi mang đến dàn âm thanh gia đình, thỏa sức xem phim, nghe nhạc với âm thanh sống động như rạp hát tại nhà. Loa Bluetooth di động, thiết kế nhỏ gọn, tiện lợi, âm thanh mạnh mẽ, phù hợp cho mọi chuyến đi xa. Loa karaoke, đáp ứng mọi nhu cầu hát hò giải trí, chất lượng âm thanh trong trẻo, mạnh mẽ. Ampli và micro, sản phẩm chuyên dụng, kết hợp hoàn hảo cho dàn âm thanh chuyên nghiệp. Soundbar và loa thanh, giải pháp hiện đại nâng tầm trải nghiệm âm thanh cho TV của bạn. Vì sao nên chọn thiết bị âm thanh tại Điện Máy Chiến Thắng? Sản phẩm chính hãng từ các thương hiệu uy tín. Chất lượng âm thanh tuyệt hảo phù hợp cho mọi không gian. Tư vấn nhiệt tình, đội ngũ nhân viên am hiểu giúp bạn lựa chọn sản phẩm ưng ý nhất. Dịch vụ hậu mãi chu đáo, lắp đặt, bảo hành chính hãng và hỗ trợ kỹ thuật nhanh chóng. Hãy để Điện Máy Chiến Thắng mang đến cho bạn những trải nghiệm âm thanh chân thực, sống động nhất. Âm nhạc hay, âm thanh chất lượng sẽ nâng tầm mọi khoảnh khắc trong cuộc sống của bạn. Liên hệ ngay để được tư vấn và trải nghiệm sản phẩm tại cửa hàng. Hotline 0973 960 222. Địa chỉ: Tổ dân phố Cầu Thành 2, thị trấn Hùng Sơn, Đại Từ, Thái Nguyên. Điện Máy Chiến Thắng, chất lượng âm thanh, thăng hoa cảm xúc.